ở đây thì nằm tại cái khu đô thị của Ocean Park rồi, với 6 cái tòa tháp tất cả, tòa M và tòa H, đúng không? Thế thì các anh chị ở đây đã từng bán cái dự án này thì nắm rõ rồi, bởi vì cái vị trí của cái dự án này là nằm đối trực diện hồ trung tâm của trong cái khu đại đô thị Ocean Park, thì rất là đẹp. Đó, tất cả ở đây là bao gồm 3.837 căn hộ, thì gồm tất cả 7 cái loại sản phẩm, từ căn studio cho đến loại căn duplex, đúng chưa? Rồi, chia sẻ tiếp với anh chị đó là cái dự án Mastery West Hay. Đây là cái dự án, tôi chia sẻ lại vẫn bị mất. Đây là cái dự án nằm ở khu đại đô thị Vinhome Smart City, đúng không? Với 3.599 căn hộ. Ở đây thì tôi nghĩ là hầu hết các anh chị ở đây là chỉ có, tôi thấy là New hoặc là một số Tân Thời Đại thì chưa tham gia bán cái sản phẩm, còn hầu hết tất cả các chị khác thì đã bán cái sản phẩm này rồi, đúng không? Thì cái này thì tôi cũng chia sẻ kỹ là nó có cái đặc điểm, có cái key selling point đặc biệt ở đây thì là có cái tầng hầm, 2 tầng hầm kỹ thuật, đúng chưa? Hôm trước chia sẻ với anh chị rồi, bao gồm 22 cái tiện ích đặc quyền. Đó, và ở đây thì chúng tôi thiết kế những cái tiện ích này là hướng tới thiên nhiên. Các bạn thấy rằng là 22 tiện ích mà tôi chia sẻ chi tiết cho các bạn rồi, thì các bạn nắm rõ quá trình về tất cả những cái thông tin này. Ok, thì đó là tất cả 7 cái sản phẩm mà tôi vừa chia sẻ với các bạn. Hiện nay chúng tôi đưa ra thị trường để tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, đúng chưa? 5 cái dự án đã đi vào vận hành ở trong Thành phố Hồ Chí Minh rồi, và 7 cái dự án hiện nay chúng tôi đưa ra mắt thị trường trong Thành phố Hồ Chí Minh và Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Thế thì chia sẻ với các bạn là không những 7 cái dự án này chúng tôi hiện nay đang thực hiện để các bạn phân phối, mà trong thời gian tới, từ giờ cho đến cuối năm hoặc là đầu năm sau, thì chúng tôi sẽ ra mắt tiếp một số các cái dự án rất lớn tại thị trường phía Bắc, đặc biệt là cái khu vực Hưng Yên và trên Quảng Ninh, đúng không? Thì trên Quảng Ninh chúng tôi là có khu vực đảo Tuần Châu cũng như là trên đảo Vân Đồn. Thì đây là hai cái khu vực mà đang phát triển hệ thống tất cả các cái tập đoàn mà xây dựng, tập đoàn về bất động sản, ví dụ như Sun Group, họ cũng đang đầu tư rất là nhiều ở đây. Thế thì hiện nay thì thời gian tới là chúng tôi cũng sẽ đầu tư và phát triển một số các cái sản phẩm thấp tầng tại cái khu vực này. Thì đó là cái mà chia sẻ với các bạn các cái tiềm năng trong cái thời gian tới. Thì không những các bạn là có 7 cái dự án hiện nay của chúng tôi để các bạn phân phối ra thị trường, mà trong thời gian tới các bạn còn có các cái dự án, các cái sản phẩm khác không những ở ngoài Bắc và trong Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây là cái tiềm năng mà chúng tôi mong muốn các bạn có những cái quãng đường dài, những cái gắn kết với chúng tôi trong cái thời gian tới để coi như là phân phối được những cái sản phẩm này ra mắt thị trường. Rồi, đi tiếp theo với các bạn chia sẻ về chủ đầu tư Master Home chúng tôi. Thì trong thời gian vừa rồi là chúng tôi có nhận được những cái giải thưởng danh giá, ví dụ như là căn hộ hạng sang cao cấp xuất sắc nhất tại Thành phố Hồ Chí Minh, đúng không? Thiết kế nội thất căn hộ hạng sang xuất sắc nhất này, thiết kế căn hộ xuất sắc nhất, vân vân. Thì đây là những cái giải thưởng danh giá mà chúng tôi nhận được thông qua những cái sản phẩm cao cấp mà chúng tôi đang đưa ra thị trường. Chia sẻ hơn với các bạn thì với Master Home chúng tôi còn có hai cái dịch vụ đặc biệt mà đưa tới tất cả những cái khách hàng. Kể đến đầu tiên đó là cái dịch vụ về quản lý bất động sản, đúng chưa? Ở đây thì chúng tôi có các cái đơn vị, sau khi những cái dự án mà đi vào vận hành rồi, đi vào hoàn thiện, thì chúng tôi có cái đơn vị vận hành quản lý về tòa nhà, và đó là trực thuộc của chủ đầu tư chúng tôi, của Master Home. Và đây là những cái anh chị mà có những cái rất nhiều năm kinh nghiệm trên thế giới, đã từng đi vận hành, đi quản lý các cái tòa nhà, ví dụ như ở Anh hay ở Hồng Kông, vân vân, đúng không? Thì đây là chúng tôi có những cái đội ngũ mà quản lý vận hành tòa nhà rất là cao cấp và có nhiều năm kinh nghiệm. Cái dịch vụ thứ hai chia sẻ với tất cả các anh chị ở đây là chúng tôi có cái dịch vụ về quản lý tài sản. Dịch vụ quản lý tài sản ở đây là gì? Thì chia sẻ là chúng tôi có cái nó gọi là khép kín, từ cái câu chuyện mà đầu vào cho đến đầu ra, chúng tôi cũng lo cho đến từng chi tiết, từng khách hàng một. Ví dụ những cái khách hàng mà họ ở xa, ở nước ngoài, họ đầu tư những cái căn hộ ở trong Việt Nam, đúng không? Họ không có thời gian để ở, mà không có thời gian để chăm sóc. Thế thì cái việc sau này chúng tôi cũng có những cái dịch vụ, ví dụ như là chúng tôi vận hành cái căn hộ đó và cho thuê căn hộ đó cho khách hàng. Đó, thế thì trong cái dịch vụ về quản lý tài sản thì chúng tôi cũng bao gồm ví dụ như là nhận bàn giao từ chủ đầu tư, đúng không? Xong sau đó thì chúng tôi cung cấp các cái giải pháp có thể là về trang trí nội thất trong căn hộ cho khách hàng nữa, đúng không? Chúng tôi phối hợp tìm kiếm những cái người cho thuê cho căn hộ đấy của khách hàng. Đó, thì từ những cái khâu ví dụ như chuẩn bị hợp đồng chi tiết này, rồi là
đảm bảo về dịch vụ kỹ thuật trong cái quá trình vận hành cái căn hộ đó cho khách hàng. Thì đây là cái khâu mà khép kín mà chúng tôi đảm bảo từ cái từ lúc đầu cho đến lúc ra, đúng chưa, cho cái căn hộ khách hàng. Thì đây là cái việc mà rằng khách hàng rất là yên tâm trong cái việc đầu tư những cái căn hộ của Master Home. Rồi, chúng tôi là trải nghiệm khách hàng trọn vẹn. Thì ở đây là chúng tôi đảm bảo những cái dịch vụ chất lượng tốt nhất đưa tới cho khách hàng của Master Home. Từ cái việc mà phục vụ tối đa khách hàng, chúng tôi luôn luôn trong trạng thái là 24/7, đúng không? Ở những cái việc mà thanh toán linh hoạt, bao gồm cả thanh toán về cho căn hộ, hoặc là những cái dịch vụ chất lượng sau này khách hàng ở, từ tiền điện, tiền nước gì đó, là chúng tôi sẽ có những cái hệ thống báo thông tin và kiểm soát và hỗ trợ cho khách hàng trong cái việc thanh toán, đúng không? Chúng tôi đây là cập nhật tiến độ thường xuyên cho khách hàng luôn. Tất cả những cái dự án nào chúng tôi xây đến đâu đều có những cái hình ảnh, những cái clip để update những cái đó cho khách hàng, họ biết rằng là tiến độ xây dựng đến đâu rồi, và để họ nắm được cái tình hình, cái câu chuyện mà khi họ tham gia cái hợp đồng với chúng tôi. Ở đây chúng tôi phản hồi nhanh chóng tất cả những thông tin của khách hàng. Khi có những thắc mắc gì với chúng tôi thì chúng tôi đều trong cái quãng thời gian nhanh nhất để đảm bảo làm sao mà phản hồi tới khách hàng được. Sau đó thì những cái dịch vụ ví dụ như chuyển nhượng cho thuê, thì đấy là dịch vụ mà tôi vừa chia sẻ với các bạn, là khép kín từ A đến Z, đúng không? Ở đây thì chúng tôi có thêm những cái chương trình nghệ thuật tri ân khách hàng thường niên. Chia sẻ các bạn, nếu không vì Covid thì trong những năm qua là chúng tôi cũng đã tổ chức những chương trình rất là hoành tráng này. Thì đây là những cái chương trình mà đem lại cái giá trị tinh thần cho người dân của Master Home chúng ta, đúng không? Cho tất cả khách hàng của chúng ta. Thì chia sẻ với tất cả anh chị ở đây một cái gương mặt trẻ trung, rất là đẹp dai. Thì anh là đại diện cái thương hiệu cho Master Home của chúng tôi. Thì chia sẻ đó là ca sĩ Hà Anh Tuấn. Và trong những cái chương trình này, chúng tôi gọi đó là cái The Mastery Symphony, đúng không? Thì đây là chương trình mà chúng tôi tổ chức thường niên hàng năm đó, với tất cả những cái gương mặt các anh chị ca sĩ nổi tiếng chị rồi. Đây là tất cả anh chị nhìn thấy đây. Thì thường niên là có nghĩa là hàng năm chúng tôi sẽ tổ chức đó. Nếu mà hy vọng trong năm nay mà Covid cái tình trạng mà được kiểm soát tốt thì từ giờ đến cuối năm thì cũng có thể là một cái chương trình lớn như này sẽ được tổ chức, đúng không? Rồi, thì đó là những cái giá trị mà đem tới những khách hàng, giá trị trong cái việc mà vận hành, đảm bảo cái lợi nhuận cho khách hàng khi tham gia những cái sản phẩm của Master Home. Thế thì chia sẻ hơn thêm tới tất cả các bạn ở đây, ngoài những cái vấn đề đó, chúng tôi còn có những cái trách nhiệm xã hội ở đây bằng thông qua những cái việc mà chúng tôi làm từ thiện, chúng tôi làm cái chương trình hỗ trợ cho xã hội, đúng không? Thì phải kể đến đầu tiên đó là với hơn 5.000 trẻ em và các cái gia đình kém may mắn, trong suốt cái quá trình thời gian vừa qua chúng tôi làm những chương trình từ thiện này, giúp đỡ cho những người nghèo, những trẻ em kém may mắn tại thị trường của thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó thì có hơn 3.000 trẻ em mồ côi, đúng chưa? Và đặc biệt nữa là trong cái thời gian vừa rồi chúng tôi có hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh 23 tỷ đồng trong cái việc mà phòng chống dịch Covid đó. Và cộng thêm nữa là chúng tôi có cái chương trình đó là hỗ trợ cho hơn 5.000 người lao động. Đây là một cái trong cái tháng 8 vừa rồi thôi. Thế thì ở đây là các bạn thấy rằng là cái việc mà chúng tôi có trách nhiệm với xã hội và có những cái chương trình rất đặc biệt quan tâm đến trẻ em, đến đời sống của người lao động, của những người dân nghèo khó đó. Và chia sẻ hơn với các bạn một chút nữa là trong đúng vừa tháng 8 vừa rồi thôi, cách đây có mấy ngày thì chúng tôi có một cái chương trình đó là ủng hộ thêm cho cái thị trường thành phố Hồ Chí Minh bằng hơn 100 cái máy thở và hơn 10.000 cái bộ test nhanh cho tất cả thành phố của Thủ Đức, đúng không? Thì đó, đây là những cái con số mà chia sẻ với các bạn. Đó là những cái mà trách nhiệm xã hội mà Master Home chúng tôi cũng đang gánh vác cùng với thị trường, không những là thành phố Hồ Chí Minh mà cả vừa rồi ở ngoài Bình Thuận là chúng tôi cũng có xây dựng một cái cầu trị giá là gần 2 tỷ đồng để hỗ trợ cho người dân đó, bằng cái việc là hàng ngày họ đi từ bên này sang bên kia, đúng không? Đi làm rồi là trẻ em đi học thì họ lại không có được cái phương tiện, không có được cái hệ thống giao thông, cơ sở hạ tầng đồng bộ. Thì sau đó là chúng tôi có hỗ trợ xây dựng một cái cầu ở Bình Thuận với trị giá là gần 2 tỷ đồng để hỗ trợ và giúp cho người dân đi lại nó được thuận lợi hơn. Thì đây là những cái con số mà chia sẻ với các bạn để nắm qua thông tin về trách nhiệm xã hội của chúng tôi. Rồi, và đây là những cái giá trị về cam kết từ Mastercard đưa đến tất cả những cái người dân và những khách hàng của chúng ta đối với tất cả những cái sản phẩm dự án của Mastercard Home. Thì đầu tiên kể đến đó là cái chất lượng, chúng tôi đảm bảo về chất lượng, đúng không? Tất cả những cái dự án đây chúng tôi đảm bảo về cái tính pháp lý,
hoàn chỉnh. Ờ, cái nội dung thứ ba ở đây chúng tôi cam kết bàn giao là đúng hạn, và cái thứ tư ở đây thì chúng tôi đó là chúng tôi tạo nên những cái cộng đồng văn minh, đúng chưa? Thì đây là bốn cái giá trị lớn mà Master Home cam kết đưa tới tất cả những khách hàng của chúng ta cho tất cả các sản phẩm dự án cao cấp. Tôi đi tiếp vào cái mục nữa thì chia sẻ các bạn ở đây thì là cái chuyển mình rất là mạnh mẽ ở đây nhá. Có một cái điểm các bạn lưu ý cho tôi. Cái việc mà đến năm 2019, ở cái slide đầu tiên tôi chia sẻ với tất cả các bạn rồi, thì cái tiền thân của chúng tôi là Thảo Điền Investment, đúng không? Từ năm 2007. Thế sau đó thì đến những năm 2016, 17, 18 là chúng tôi ra mắt thị trường các cái sản phẩm ở trong thành phố Hồ Chí Minh như 5 cái dự án vừa chia sẻ với tất cả các bạn rồi. Thế thì cho đến đây là một cái mốc cuối cùng mà chia sẻ các bạn. Cái mốc các bạn nhớ đó là đến năm 2019 thì chúng tôi ra mắt cái thương hiệu Master Home, và đây là trực thuộc của tập đoàn Master Group, đúng chưa? Ở dưới đây thì đây tôi nhắc lại thôi, từ năm 2014 cho đến 2017 thì đây là những cái thương hiệu mà tôi vừa nói chia sẻ với tất cả các bạn từ lúc đầu rồi. Thì đó là từ Thảo Điền Investment, đúng không? Cho đến Mastery Thảo Điền, chúng tôi có thêm cái Millennium M1 nữa. Đó, thì tôi nhắc lại một chút thôi. Thế thì với cái Master Home ở đây các bạn, tôi đang để hai cái logo đây, các bạn thấy rằng bên trái chúng tôi đó là cái Master Group, đây là tập đoàn Master Group, thì đó là một tập đoàn tư nhân cung cấp cái hệ sinh thái bất động sản với lĩnh vực kinh doanh chính là nhà ở, thương mại bán lẻ, dịch vụ, vận hành và quản lý tài sản, đúng chưa? Thế thì chúng tôi ra mắt cái thương hiệu Master Home, thì đây là cái đơn vị mà quản lý và phát triển tất cả các cái thương hiệu về bất động sản của tập đoàn. Tức là Master Home là quản lý và sau đó là vận hành và tất cả những cái thương hiệu bất động sản, tức là chỉ là thương hiệu đi bán tất cả các cái sản phẩm dự án. Hiện tại như các bạn biết rằng là những cái dự án ở ngoài Bắc các bạn đang thực hiện thì đó là chủ đầu tư, thì đó chính là Master Home. Đây là cái đơn vị mà họ đang vận hành và bán cho tất cả những cái dự án này. Ở một số các cái bạn thắc mắc cho tôi cái việc mà hiện tại bây giờ đối với những cái dự án riêng biệt ở ngoài Bắc, chẳng hạn như là dự án West Hay thì chúng tôi đang có chủ đầu tư đó là Phương Đông, đúng không? Thế với cái dự án mà ở bên Ocean Park thì chúng tôi lại có những cái thương hiệu khác, đúng không? Thì chủ đầu tư mỗi một cái dự án chúng tôi có thì đều gắn liền với một chủ đầu tư và họ có những cái mối liên hệ ràng buộc. Thì tôi cũng chia sẻ, một số các bạn cũng đã từng hỏi tôi rồi về cái việc này, thì cái câu chuyện rằng là chúng tôi đã có những cái giấy pháp lý đầy đủ về cái việc cam kết mối liên hệ quan hệ giữa Master Home, Master Group cũng như là các cái chủ đầu tư mà đứng tên trên các cái dự án đó. Thế thì những cái giấy tờ này thì tôi chia sẻ các bạn là chúng tôi có đặt ở tại tất cả những cái sàn, thì cái việc mà chúng tôi gửi cho khách hàng là chúng tôi không thể. Thế thì sau này những khách hàng mà thắc mắc về cái việc này thì các bạn có thể đưa khách hàng, sau khi cái thời gian dịch mà kiểm soát tốt thì các bạn có thể đưa khách hàng qua sàn và chúng tôi có thể là chứng nhận cái việc này và chia sẻ cho khách hàng xem được tất cả những cái pháp lý này cho khách hàng. Rồi, thì đó là những cái thông tin về pháp lý. Thế còn với tôi chia sẻ tiếp với Master Home chúng tôi thì chúng tôi có những tầm nhìn như nào? Cái đầu tiên đó là tầm nhìn là trở thành cái đơn vị tiên phong áp dụng các cái tiêu chuẩn quốc tế hàng đầu trong việc phát triển, vận hành và quản lý các cái sản phẩm và dịch vụ bất động sản cao cấp tại Việt Nam và thế giới, đúng không? Tầm nhìn này thì thực tế ra là trong những bài training vừa rồi thì tôi cũng chia sẻ với tất cả các bạn rồi. Đó là tầm nhìn của Master Home của chúng tôi. Thế thì với sứ mệnh chúng tôi là gì? Không ngừng áp dụng các tiêu chuẩn quốc tế trong quá trình phát triển sản phẩm bất động sản. Chúng tôi cam kết mang đến giá trị vượt trội, trải nghiệm xứng tầm cho khách hàng, góp phần tạo nên các cái giá trị bền vững cho thị trường bất động sản Việt Nam và quốc tế, đúng chưa? Đó là với tầm nhìn và cái sứ mệnh của Master Home của chúng tôi là như vậy. Ở đây chúng tôi có các cái đối tác đẳng cấp quốc tế, đẳng cấp thế giới, đúng không? Thế thì xây dựng nên các cái dự án của Master Home. Ở đây tôi kể đến ví dụ như Tangel Associates này, Toner vân vân, Landscooter. Thế thì các bạn mà được đào tạo trong các cái sản phẩm dự án trước thì các bạn biết rồi, đúng không? Còn đặc biệt ở đây thì tôi cũng chia sẻ với các bạn, với cái dự án The Grand của chúng tôi thì chỉ có 3 cái thương hiệu lớn xây dựng nên cái dự án đó. Thì các bạn nhớ đầu tiên đó là cái The Group, đúng không? Group GSA, đây là cái đơn vị của Úc là thiết kế về mặt ngoài của tòa nhà. Và cái đơn vị thứ hai đó là HBA là của Mỹ. Thì cái thương hiệu này cũng chia sẻ các bạn là cũng thiết kế cho cái nội thất, đúng không? Về nội thất ở trong những cái dự án West Hay cũng như là Waterfront rồi.
Thế thì với cái sản phẩm The Grand thì HP họ cũng tham gia vào trong cái công đoạn đó là thiết kế về nội thất trong cái tòa nhà và trong các căn hộ của khách hàng. Và cái đơn vị thứ ba trong cái việc mà xây dựng nên cái dự án The Grand thì đó là Atelier, là của đơn vị của Pháp, đúng không? Trong cái việc mà giám sát thi công về dự án. Thì đây là ba cái đơn vị các bạn nhớ cho tôi trong cái việc tạo nên cái dự án The Grand của chúng ta nhé. Rồi, với Master Home thì chúng tôi có một đội ngũ chuyên gia nước ngoài làm việc tại đơn vị rất lớn, đúng không? Những cái việc này tôi chia sẻ các bạn rồi. Thì hiện nay chúng tôi cũng có 40 đến 50 các cái chuyên gia nước ngoài sinh sống và làm việc cho Master Home. Thì các anh chị đây là đầu ngành của trong các cái bộ phận quản lý tất cả những cái bộ phận, ví dụ như là sale, marketing. Thế thì trong những cái quá trình mà anh chị thực hiện phối hợp mà bán hàng cho chúng tôi, thế thì anh chị cũng có những cái cơ hội có thể gặp những anh, ví dụ như anh Gibran. Thì chắc một chút nữa thì các anh chị sẽ được gặp anh trong cái buổi training. Và bên cạnh đó thì có chị ở CVA, thì chị là giám đốc cái khối truyền thông và tiếp thị. Thì đây là một trong những cái gương mặt mà rất là quen thuộc, sau này anh chị có thể thường xuyên sẽ phải tiếp xúc. Và với những anh chị này thì là anh chị đến từ các cái quốc gia khác nhau, đúng không? Ở đây tôi kể đến ví dụ như Canada này, chúng tôi có các anh chị chuyên gia đến từ Tây Ban Nha, từ Anh, đúng chưa? Jordan, Dubai, vân vân. Thì đây là những quốc gia từ trên khắp thế giới. Thì đây là cái kết tinh và tinh hoa của thế giới. Thì đó là những cái đội ngũ mà đang phục vụ cho Massage Home trong cái việc điều hành tất cả những cái dự án, các cái sản phẩm cao cấp ra mắt thị trường của chúng tôi, để tới tất cả anh chị mà phục vụ cho khách hàng. Thế thì đó là toàn bộ cái nội dung mà tôi chia sẻ với anh chị trong buổi sáng ngày hôm nay. Thực ra thì nó cũng quá độ khoảng tầm 5 phút một chút. Đó, thế thì tôi cũng điểm danh lại một chút cái nội dung mà tôi chia sẻ với anh chị. Đầu tiên kể đến là chúng tôi có 5 cái sản phẩm dự án đã hoàn thiện và đi vào vận hành trong thành phố Hồ Chí Minh, đúng chưa? Vừa chia sẻ anh chị rồi. Và chúng tôi hiện nay đang có 7 cái sản phẩm ra mắt thị trường hiện nay trong thành phố Hồ Chí Minh cũng như ở ngoài Hà Nội. Đặc biệt là cái dự án The Quen anh chị đang đào tạo, và ngoài ra thì thời gian tới chúng tôi sẽ có những cái lịch đào tạo cụ thể cho anh chị cho một cái dự án cao cấp đặc biệt hạng sang, đó là cái One Center trong thành phố Hồ Chí Minh. Thế thì ngoài ra nữa thì trong tương lai vừa chia sẻ với anh chị rồi, chúng tôi có thêm một số các cái dự án, ví dụ như ở khu vực Hưng Yên hay là trên Quảng Ninh, đúng chưa? Thì đây là những cái con số về sản phẩm dự án và những cái con số rất lớn trong cái việc mà đưa mắt thị trường ra mắt thị trường trong cái thời gian tới. Thì các anh chị thấy rằng đó là cái việc mà tiềm năng mà chúng tôi cũng cần anh chị sát cánh với chúng tôi, cam kết với chúng tôi trong thời gian tới, để làm sao mà chúng ta đưa ra mắt thị trường những cái sản phẩm này tới người tiêu dùng được hết được tất cả những cái sản phẩm đó, đúng không? Thế thì đây là cái nội dung mà tôi chia sẻ với anh chị trong 30 phút sáng ngày hôm nay về tất cả những cái thông tin mà Master Home, chủ đầu tư chúng tôi có, để anh chị hình dung được những cái kiến thức chung về chủ đầu tư. Đó, thế còn tiếp theo nữa thì để đến cái mục mà training cho anh chị về cái sản phẩm chi tiết The Grand. Thế thì chúng ta sẽ nghỉ độ khoảng tầm 5 phút, xong sau đó thì chúng ta sẽ quay lại đây và tiếp tục cái chương trình session thứ hai nhé. Rồi, xin cảm ơn tất cả các anh chị. Cảm ơn anh ạ. Rồi, chúng ta nghỉ độ khoảng tầm 5 phút nhé. Dũng nhá. Dạ vâng. Rồi. Dạ vâng ạ. Anh Harry, anh Harry, they have a 5 minutes for yeah. Give them 5 minutes coffee break and then we start, Yeah. yes? Yes, 5 Excellent. minutes. Yeah. Thank you, Mr. Zung. Yes.
Good morning, Mr. Gibran and Harry. So today I will support you with the translation. Morning, Quick. How are you? Okay, thank Great, thanks, man.
Các bạn đông đủ chưa nhỉ? Để chúng ta bắt đầu tiếp nhé. Được rồi ạ. Harry à? Harry à? Let's rock and roll. All right, are we ready, Mr. Zung? Thank you, Japan. Welcome. All right, ladies and gentlemen, good morning. Good money morning. I'd like to take this opportunity to welcome you bright and early in this morning to enter into a world of luxury, a world of branded residence. Today, we're going to be discussing to you the power behind the brand Ritz-Carlton and how Masterized Homes has showcased Ritz-Carlton here in Vietnam, making it the first ever projects that are coming to grace Vietnam in both Hanoi and Ho Chi Minh. Today, I'd like to kick this morning off by introducing to you my dear colleague, Mr. Harry Smith, myself, Gibran Bukhari, and we will be taking assistance from a gentleman, Mr. Quee. He will be doing our translation. So without further ado, ladies and gentlemen, we'd like to start this morning off with a little bit of energy and take this meeting into a completely different turn. So without further ado, I will give the microphone now to Mr. Quee for translation, and then we will kick the morning off with a wonderful song. Please pay attention, ladies and gentlemen. Don't just listen to the music, but look at the video too. There's a lot of details in the video that will get your blood going this morning. Mr. Quee, over to you, sir. Okay, thank you, Mr. Buvan. Xin chào tất cả các anh chị từ phía của My bên name is các. not Mr. Buvan. Sorry, Gibran. Sorry. You make a mistake like this again, I'm going to stop you. Okay, I won't. Xin chào tất cả các anh chị đến từ các agency ạ. Hôm nay anh Buvan có gửi lời chào với anh chị và rất cảm ơn mọi người đã join vào cái buổi training này ngay từ rất là sáng sớm. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một phần rất là quan trọng nói về sản phẩm Branded Resident, là một trong những sản phẩm mà cao cấp nhất trên thị trường, và Masterized Home đã đem cái sản phẩm Ritz-Carlton này đến Việt Nam như thế nào. Không chỉ một sản phẩm duy nhất nhưng có hai sản phẩm ở Hà Nội và ở thành phố Hồ Chí Minh. Ở đây chúng ta sẽ có sự tham dự của anh Gibran và bác Harry, là hai người sẽ trainer cho tất cả các anh chị. Còn em tên là Quý em sẽ là phiên dịch viên trong buổi hôm nay để hỗ trợ cả hai bác và tất cả các anh chị ở đây. Bây giờ thì để mình có thể nâng cái năng lượng của mình lên thì chúng ta sẽ nghe một cái bài hát, nhưng mà đừng có chỉ lắng nghe cái giai điệu không, nhưng mà mình cũng hãy để ý đến các chi tiết, bởi vì sẽ có những chi tiết trong đó nó sẽ wow anh chị nha. Okay, please, Jiro. You are muting. That would help. Thank you, sir. Mr. Lamb, if you would please share the screen so we can kick this little bit of a festivity off today. Just bear with us, ladies and gentlemen, as we upload. Ok, xin mọi người chờ một chút ạ, chúng ta mọi người đang mở cái bài hát lên.
Lamb is all okay? Sound, no sound. Just bear with us, ladies and gentlemen, for 1 second, please. Sorry, guys, just another minute. I've got somebody coming online to upload. Just bear with me, please. Ladies and gentlemen, while we're waiting, I just want to say this is a momentous occasion to have Ritz-Carlton coming to Vietnam for the first time ever and the last time, because this is the only opportunity you guys will get to be selling, and you will find out through the slides the number one hotel group in the world and branded residence in the world. So when we There we go, ladies and gentlemen. okay. Thank you, Mr. Have you seen the world on that famous thoroughfare with their noses in the air, high hats and narrow collars, white spats and $15, spending every dime on a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where Harlem flits, putting on the Ritz. Spangled gowns upon the bevy of high brows down the levee, all misfits, putting on the Ritz. And that's where each and every little belle goes, every Thursday evening with her swell bows. Rubbing elbows, come with me, we'll attend the Jubilee and see them spin their last 2 bits, putting on the Ritz.
upon Lenox Avenue, on that famous thoroughfare with their noses in the air, high hats and narrow collars, white spats and $15, spending every dime for a wonderful time. If you're don't know where to go to, why don't you go to Fashion Six, putting on the Ritz. Spangled gowns upon the bevy of high browns from down the levee, all misfits, putting on the Ritz. That's where each and every Lulu Belle goes, every Thursday evening with her swell bows, rub their elbows down their knees with a tender jubilee. See them spin their last 2 bits, putting on the Ritz. So, ladies and gentlemen, here you have a video that was a remake of an actual point of time where we're going back many, many, many years. And they've remade this song countless amount of times over the last, 80 years. And this is a remake of a video that's done in around the 2000s. And what they've done is they've captured the same exact feeling, the same exact moments that people would go to the Ritz when they wanted to go in their high hats and peak collars, and they wanted to roam around town rubbing elbows and spending $15 without a care. I want to explain to you, ladies and gentlemen, when they say $15 without a spare or without a care, they are talking about what today would be worth $1.5 million. So imagine somebody going to a party with $1.5 million to spare. This is exactly why they made the song Putting on the Ritz. Because, ladies and gentlemen, it does not get any better than this. The Ritz is the Ritz. The Ritz has been brought into the dictionary. The Ritz has been known for songs. The Ritz is associated with a certain level of luxury that nobody else has been able to provide yet today. We are talking, ladies and gentlemen, about the Ritz-Carlton. We're talking about living like a king and queen. We're talking about a royal residence and owning a piece of a palace. This is exactly what the Ritz-Carlton is bringing here to Vietnam with Masterized Homes. Mr. Quy. Kính thưa các anh chị, là cái video chúng ta vừa xem đó, một cái bản nhạc thì nó rất mang tính chất rất là Âu Mỹ ha. Đây là một cái bản remake đối với Ritz-Carlton trong vòng 80 năm. Nó đã được publish ra bên ngoài vào khoảng năm 2000 gì đấy. Ở đây trong cái video này nó muốn diễn tả là những cái khoảnh khắc giống y như nhau khi mà khách hàng họ đi tới Ritz-Carlton, họ để họ sử dụng chi ra $15 cho một cái party mà không cần quan tâm. Nhưng mà cái con số $15 đó nó không phải là một con số thực, nhưng cái con số này xin lỗi các anh chị nào đang mở mic á, mình mute giùm em nhé. Con số $15 này nó tượng trưng cho 1,5 triệu đô la khi khách hàng họ sử dụng tiêu xài mà họ không cần phải quan tâm đến cái con số đó nó lớn đến mức nào. Do đó ở trong cái đoạn video này, Ritz-Carlton có một cái lời mời gọi khá là cuốn hút, đó chính là hãy putting on the Ritz, tức là hãy bỏ tiền vào Ritz, hãy mua Ritz, hãy sử dụng Ritz. Bởi vì Ritz-Carlton là nhãn hiệu về khách sạn hàng đầu thế giới, đưa đến một cái chuẩn cũng như là một cái cấp độ sang trọng mà chưa có một cái thương hiệu nào trên thế giới có thể đạt tới được. Và Ritz-Carlton cũng đem đến Việt Nam điều gì ạ? Một đó là lối sống của các ông hoàng bà chú, là nơi mà mọi người có thể sống như trong một khung cảnh lâu đài,
có thể sống với một tâm thế như là một royal, là một người trong hoàng gia. Okay, just before. All right, let us go through this disclaimer, ladies and gentlemen. Sorry, Mr. Harry. No, Would you no, like to? I was- So, ladies and gentlemen, for today's purposes only, we have to be sure that we disclose this disclaimer. The document here today is for internal training only. The materials and content in the document are not for external communication purposes. Ladies and gentlemen, you may feel excited, you may feel like you want to take pictures. Please note, any pictures are unauthorized pictures. The purpose of today is for training purposes only. There will be offenses, serious offenses taken if any of the images are published out into any social media platforms or sent out to any of your clients. Please note, this is an internal training session. All information and celebrity images in the documents are translated for the published content on the social media and the newspaper into Vietnamese. It is only for usage of the internal training purposes and inspiration. There is no commercial purpose for this product for One Central Saigon. All information has proper citations. Please, ladies and gentlemen, we are opening up early trainings for you guys because we want you guys to understand it. Please do not take any pictures. Mr. Quick. Thưa các anh chị, là bây giờ chúng ta cùng đọc qua cái điều khoản miễn trừ trách nhiệm nhé. Tất cả những cái hình ảnh ở đây, cho dù là anh chị cảm thấy là rất là hứng thú với lại cái cuộc training này, rất là muốn chụp hình lại, cũng muốn lưu về để giống như là làm một cái tài liệu cho mình, hoặc là có thể đưa cho khách hàng xem trước. Tuy nhiên là xin anh chị nhớ rằng là tất cả những cái hình ảnh, nội dung mà chúng ta có trong cuộc training này, nó chỉ để cho cái cuộc training này mà thôi. Tất cả những tư liệu, hình ảnh và nội dung chứa trong cái phần training này không nhằm mục đích để chúng ta truyền bá ra bên ngoài. Tất cả những thông tin cũng như là những hình ảnh về các celeb trong cái buổi training này á, nó đã được dịch ra từ các ấn bản, nó được xuất bản trên các phương tiện truyền thông đại chúng cũng như là các báo chí chuyển sang tiếng Việt rồi. Do đó là ở đây những cái tư liệu này chúng ta không có nhằm mục đích thương mại, nhưng là chủ yếu để cho chúng ta đào tạo và có những cái nhìn mới, cũng như là để nâng cái cảm xúc, cái cảm giác chúng ta có thể dễ chạm đến hơn với lại Ritz-Carlton. Nên tất cả những thông tin này đã được trích dẫn một cách chính xác và đặc biệt là đã có bản quyền. Xin cảm ơn. Next slide, please, Mr. Lam. So today we have an asset that determines your elite status globally. Mr. Harry, do you want to give a little bit of brief of what that means? Yeah. Ritz-Carlton. As we go through the slides, you will see the importance in the world of Ritz-Carlton in the hotel chain and also in the branded residence world. And they're very, very careful about where they go in the world. You will see the limited amount of countries and the limited amount of units they have throughout the world. And to come into Vietnam through Masterized Homes is an incredible, incredible opportunity that we're offering you guys. The owners of the people who invest with us will feel very proud to own in Ritz-Carlton, but I guarantee you guys, as the agents, you will feel very proud to be the first people to have offer your clients. And in a couple of years' time, you'll be telling your colleagues, you'll be telling your friends, I was one of the first to sell Ritz-Carlton in Vietnam. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến cái phần về giới thiệu về Ritz-Carlton. Như các anh chị có thể đã biết, cũng đã nghe về cái chuỗi khách sạn Ritz-Carlton này, và Ritz-Carlton cũng có đóng góp vào mảng bất động sản hàng hiệu, và cái sản phẩm này thì nó rất là giới hạn và cũng rất là hiếm trên thế giới. Nhưng Masterized Homes đã có thể đem được Ritz-Carlton vào Việt Nam như là một cái sản phẩm rất danh giá trên thị trường. Và bên Masterized Homes, chủ đầu tư của chúng em cũng
xin đảm bảo với tất cả các anh chị thuộc tất cả các đại lý đang ngồi ở đây rằng là các anh chị sẽ cảm thấy vô cùng tự hào khi mình trở thành một trong những người đầu tiên có thể bán được Ritz-Carlton tại Việt Nam, đem đến cho khách hàng một trải nghiệm hoàn toàn đẳng cấp chưa bao giờ có ở Việt Nam. Và sau này có thể là rất là nhiều năm về sau, anh chị có thể vỗ ngực xưng tên, cảm thấy vô cùng tự hào rằng nói với người khác, tôi trước đây là một trong những người đầu tiên đã được bán Ritz-Carlton tại Việt Nam. Next slide, please. So, fulfill the dream of owning an ultra rare collection. You will see in a moment that this is a rare piece of diamond that is coming to Vietnam. The collection, many of your clients will have villas, they'll have shop house, they'll have land, they'll have apartments. But this is the opportunity to own something new, exciting, and different in Vietnam. This is the opportunity that Masterized Homes have done by bringing Ritz-Carlton to Hanoi and to Ho Chi Minh. This is a rare item that is the diamond amongst all diamonds. Mr. Wynn? Thưa các anh chị rằng là khi mà mình nói đến Ritz-Carlton, mình có thể thấy rằng là Ritz-Carlton là một sản phẩm cực kỳ hiếm. Nó là một trong những bộ sản phẩm hiếm nhất trên thế giới. Mình có thể gọi tên nó giống như là một vua của phim Kim Cương. Bởi vì sao ạ? Khách hàng của anh chị có thể là những người rất giàu, là những người high profile. Tuy nhiên, họ đang sở hữu villa, đang sở hữu shop house, đang sở hữu đất nền, đang sở hữu các căn hộ rất là sang trọng nhưng mà cũng rất là mắc tiền. Tuy nhiên có một điều rằng là đối với sản phẩm Ritz-Carlton thì đây là một sản phẩm hoàn toàn mới và vô cùng hứng thú, cũng như là nó sẽ có một cái đẳng cấp khác biệt so với tất cả những gì mà khách hàng của anh chị đang sở hữu. Do đó, Masquerade Home đã đem tới các anh chị một sản phẩm vô cùng hiếm đến tại Việt Nam trên mảnh đất Hà Nội và Sài Gòn để có thể lấp đầy cũng như thỏa mãn cái niềm mơ ước sở hữu được một trong những bộ sưu tập hiếm nhất trên thế giới. So today we're going to learn about the birth of a legend, the brand's legendary service, and the ultra rare, the limited edition. The birth of a legend, we're going to talk about the history and how we come to today, where Ritz-Carlton are coming to Vietnam. The brand's legendary service, legends. For example, iPhone is a brand, but it's not legendary because it hasn't spent the time. It's not a timeless asset. Whereas over the last 100 years, we'll see that Ritz-Carlton, amongst many others, has become legendary, and the service they provide their clients is renowned worldwide. Ultra rare. You will also see that there is a limited edition. There are very few people in this world today who own a Ritz-Carlton, and there is going to be no more once we sell the Ritz-Carlton in Hanoi and Ho Chi Minh. It's not another brand that's going to come again in 2 years or 3 years. No, this is a one-off offer to your clients, and they can become part of the rare community that will own in the Ritz-Carlton. Mr. Quay. Sản phẩm Ritz-Carlton mà chúng ta đang nhắc đến, như các anh chị đã biết là đây là một sản phẩm siêu hiếm nhưng điều quan trọng nhất mà chúng ta sẽ đi đến đó là Ritz-Carlton đã trở thành một huyền thoại trong lĩnh vực khách sạn và quản lý bất động sản. Bởi vì sao? Các anh chị có thể có một chiếc iPhone cũng như là có một chiếc đồng hồ sang trọng nào đó, nhưng nó sẽ không trở thành một cái biểu tượng danh giá được, bởi vì nó không phải là những sản phẩm trường tồn với thời gian. Nhưng Ritz-Carlton đã đánh
là một sản phẩm siêu hiếm, bởi vì trên thế giới này có rất ít người có thể sở hữu được Ritz-Carlton, và đặc biệt tại Việt Nam chúng ta có Ritz-Carlton ở cả Hồ Chí Minh và Hà Nội. Đây là hai cái vị trí vô cùng đắc địa, và thương hiệu Ritz-Carlton sẽ không có cái tiếp theo ở hai mảnh đất này trong vòng 2 hoặc là 3 năm tới. Do đó nó đã đánh dấu sự hiếm có của mình tại Việt Nam. Next slide, please. Okay, birth of a legend. Let's look. We've got a couple of Rolls Royce. What makes something legendary? What is a legend? Okay, Rolls Royce, 100 years old, a little bit more than 100 years old. Coco Chanel, Chanel bags, perfumery, more than 80, 90 years old. Rolex, 100 years old. And the branded residence you will see shortly from Ritz-Carlton and Marriott's International is more than 100 years old. And what happens is there has been many brands come and gone in that period of time. Many brands come and gone. However, these luxury, incredibly beautiful brands remain. Why? Because it doesn't matter if they're in London, if they're in Sydney, if they're in Hong Kong, the quality, the luxury remains the same worldwide. So when you're sitting in a Rolls Royce, or you're sitting in a Ritz-Carlton, or you're having a Rolex on your arm, you know for the last 100 years, these companies have become legendary. Mr. Quinn? Như ở đây chúng ta có thể thấy trên màn hình, đây là hai chiếc xe Rolls Royce rất là đẹp, đúng không anh chị? Và thương hiệu Rolls Royce này đã tồn tại hơn 200 năm. Bác Harry cũng muốn kể ra một số thương hiệu khác, ví dụ như là Coco Chanel cũng đã hơn 100 năm, Rolex cũng có đời chiều dài lịch sử của mình cũng hơn 100 năm, và branded residence cũng như vậy. Bất động sản hàng hiệu cũng đã tồn tại trên thế giới này hơn 100 năm. Nhưng mà trong cái khoảng cả trăm năm đó thì có rất nhiều thương hiệu nổi tiếng xuất hiện, nhưng nó cũng đã biến mất mãi mãi. Nhưng mà tại sao những cái thương hiệu này vẫn còn tồn tại được với thời gian và đã trở thành huyền thoại? Là bởi vì cho dù anh chị có một chiếc xe Rolls Royce ở Anh, ở Mỹ, ở Úc, ở Hồng Kông, hoặc là một chiếc đồng hồ Rolex hoặc Ritz-Carlton ở bất kỳ thành phố nào, nơi nào trên thế giới, thì chất lượng của tất cả những sản phẩm đó đều như nhau, và nó đã khắc thành sự chất lượng của tất cả những sản phẩm, những thương hiệu được gọi là huyền thoại. So here we'll go through a little bit of a brand overview. As you can see, ladies and gentlemen, you're looking in at one of the Ritz-Carltons. Can we go to the next slide, please? So every brand, in order to create a global leader, okay, and capitalize on global market share, Marriott International controls more than 31% of the global market share when it comes to branded residences. And there is a reason and a secret why a company like Marriott International is able to control global market share. As you see, ladies and gentlemen, Marriott Bonvoy proudly represents all of the brands that you see under this. Whether you see Marriott, whether you see Moxie's, Aloft, whether you see Design Hotels, whether you see Sheraton, whether it's a Marriott Vacation Club, Delta, Le Méridien, Western, Autobiography Collections, then you get to the highest level of luxury, whether it's JW Marriott, the W Hotel, the Luxury Collection, the Edition, the St. Regis, and right at the top of the list is the most proud and joy. What Mr. Harry has said, the jewel in the crown. And Harry will tell you about the jewel in the crown later on, but that's what the Ritz-Carlton is. So you'll hear Mr. Harry talk about diamond all the time, because this is not just a diamond in the word. Under the brand portfolio,
This is the diamond of the brand portfolio of Marriott International. So, portfolio luxury, extraordinary retreats that elevate every moment of your stay. Portfolio premium, sophisticated experience, thoughtful services and amenities to help you get the most out of your stay. Portfolio select, simple and convenient experiences that offer exactly what you need. This, ladies and gentlemen, is the secret of how you become a global market leader. You start buying brands that alone can stand by themselves and still have world recognition. All of the brands that you see under the Marriott Bonvoy by themselves have many, many years. Some of these companies have 50, 60, 70, even 100 years of business. They've been established for 100 years. All of these fall under the Marriott International umbrella. Mr. Kui? Và kính thưa các anh chị, như là mình có thể nhìn thấy trên màn hình đây là Marriott Bonvoy. Anh Gibran vừa mới có một cái chia sẻ rất là thú vị về cái brand Marriott này, bởi vì đây chính là cái tập đoàn dẫn đầu trong ngành bất động sản cũng như là quản lý khách sạn. Ở đây chúng ta có thể thấy rằng Marriott đang chiếm đến 31% thị phần bất động sản trên thế giới. Vì sao? Bởi vì họ đem đến cho khách hàng những cái trải nghiệm sang trọng bậc nhất mà các thương hiệu khác không có. Và đồng thời khi anh chị đi đến tất cả những cái khách sạn nổi tiếng giống như là Edition hay là JW Marriott, Marriott Sheraton, Vacation Club, là Le Méridien như anh chị thấy ở trên đường Tôn Đức Thắng, như vậy, cũng như là Design Hotel, Resonance, thì tất cả những thương hiệu này đều có lịch sử tồn tại cả 60, 50, cả 100 năm vận hành và đưa vào phát triển, và do đó chúng cùng đưa đến những cái đẳng cấp luxury rất là cao cấp, rất là sang trọng mà tất cả những thương hiệu khác không thể có. Và ở đây chúng ta cũng bên phía tay trái, anh chị có thể thấy cái portfolio của cái thương hiệu Marriott này sẽ chia ra thành 3 cấp độ khác nhau, như là luxury có thể đem đến những cái trải nghiệm thượng hạng, nó tầm cái khoảnh khắc của anh chị khi ở những cái khách sạn này. Qua phân khúc premium thì chúng ta có thể là những trải nghiệm rất là tinh tế với đội ngũ phục vụ luôn luôn nghĩ tới khách hàng và những tiện ích mà có thể giúp anh chị cảm thấy thoải mái nhất khi mình đang ở tại các khách sạn cũng như là các bất động sản hàng hiệu dưới thương hiệu Marriott. Và chúng ta còn có một phân khúc khác là phân khúc Select, đó là đơn giản và tiện lợi nhằm đem đến cho khách hàng những gì mà họ cần. Và đó là điều đã khiến cho Marriott trở thành một trong những thương hiệu dẫn đầu trên thế giới và chiếm nhiều thị phần nhất. Sorry, I was on mute. So here we have a brand architecture. It's very important. The brand architecture is the blueprint. The blueprint are the vitals of a company. It's how the company sets up its actual format. So here we have the Ritz-Carlton creating legendary, gracious, and inspiring, the parent company of Ritz-Carlton. But under Ritz-Carlton, you have Ritz-Carlton Reserve. Ritz-Carlton Reserve sets apart human connection, transformative, pure, immersive, and rare. Then you have Ritz-Carlton Residences. Live here always, gracious, intuitive, expressive, timeless, and precious. Ladies and gentlemen, this one I want to stop and I will talk here for a little bit of a second. The Ritz-Carlton Yacht Collection. The Ritz-Carlton Yacht Collection, later on in the slides, you're going to understand when the Ritz-Carlton Yacht Collection was founded. It was founded in 2020, last year, in the middle of the pandemic. We all know what was going on last year. Yet the Ritz-Carlton developed the yacht collection. Today, 1 year later,
The Ritz-Carlton Yacht Collection is fully booked by celebrities in Capri. Capri is in Italy, in the Amalfi Coast. There are little islands, Capri, Amalfi, Positano, Sorrento. They're all little islands in Italy in the Amalfi Coast. And if you look, Jennifer Lopez, Ben Affleck, Magic Johnson, LL Cool J, there are hundreds of celebrities that walk around this rental just for the summer. People rent them for 45 days, 60 days, and spend the summer going all around the Amalfi Coast and Montenegro. The Ritz-Carlton Yacht Collection. Live untethered, live fully. Wonderment, liberating, considerate, and intimate. It's being able to afford your way out. In a global pandemic, if you have money, people are going on lockdown, why not rent a big yacht for 2 months and have your friends on lockdown on a big yacht? That would be an option if we had the resources. I'm sure all of us would like to enjoy this as well. Mr. Harry and Mr. Queen would be my first guys to come with me on the yacht, and we would extend it, not 60 days, we would go for 90 days. Definitely. Awesome. Especially now. Now. Great. Exactly. So we have the Ritz-Carlton Leadership Center, very important. A center of leadership is created and designed to inspire lasting changes, sage, visualization, touchstone, triggering things in the leadership center that are going to transform into real business opportunities to better service the customers. Leadership center would come up with things such as the yacht collections and such. Mr. Kui, over to you. Và khi chúng ta nhắc đến thương hiệu Ritz-Carlton thì chúng ta cũng không nên quên đến cái gọi là kiến trúc hay là còn gọi là cái thiết kế cái thương hiệu này. Bởi vì ở dưới thương hiệu Ritz-Carlton không chỉ có cái việc vận hành các khách sạn hay là vận hành các bất động sản hàng hiệu, nhưng mà ở đây anh chị cũng có thể nhìn thấy cái này chúng ta gọi là một cái tổng quan, những cái đặc điểm mà không thể nào quên được khi chúng ta đã nhắc đến Ritz-Carlton. Như chúng ta có thể thấy 4 điểm ở dưới này, nhưng mà anh Gibran vừa mới chia sẻ một điều rất là hay, đó là về một cái gọi vào năm nào. Thật ra là nó chỉ mới lập ra cách đây 1 năm trước, vào năm 2020, cực kỳ mới, và được đặt ở Capri ở vùng Địa Trung Hải. Và cái bộ sưu tập du thuyền này đã được rất là nhiều các celeb trên thế giới book, ví dụ như là Jennifer Lopez hoặc là Magic Johnson, cũng như là rất là nhiều các ngôi sao hạng A từ Hollywood hoặc là ở các nền công nghiệp điện ảnh giải trí trên khắp thế giới. Và cái giá thuê cho một chiếc du thuyền này có thể lên đến từ 1 đến 5 triệu đô la chỉ để thuê trong vòng 45 đến 60 ngày mà thôi. Và họ có thể đi vòng xung quanh khu vực Montenegro, đó là một đất nước ở khu vực Địa Trung Hải. Và anh Giran cũng chia sẻ rất là tuyệt vời, đó là trong khi rất là nhiều người khác đang bị lockdown thì chúng ta có thể chọn cách là thuê một chiếc du thuyền để mình có thể đi lánh khỏi cái đại dịch Covid. Và điều này cho thấy rằng là Ritz-Carlton không chỉ dậm chân tại chỗ, nhưng Ritz-Carlton đang luôn luôn phát triển và thay đổi mình để đưa đến những cái cơ hội kinh doanh thật sự trên thế giới này, để chứng tỏ Ritz-Carlton, chứng tỏ Marriott đang là leader trên cái ngành công nghiệp khách sạn, công nghiệp dịch vụ, để có thể đưa đến cho khách hàng những trải nghiệm không những tốt nhất mà còn là phù hợp nhất với lại bối cảnh hiện tại. Lee Gibran, please, Harry. Yes, sir. So we'll go through the brand history. Every brand has a history. The story of the Ritz-Carlton, okay, the story begins with a Swiss hotelier named Cesar Ritz, an early hotel chain founder
known as the king of hoteliers and the hotelier for kings, redefining luxury experiences in Europe through his management of the Ritz-Carlton in Paris, the Ritz London, and the Ritz-Carlton in London. Now, ladies and gentlemen, we all understand, no matter where you come from in the world, a king is a king and a queen is a queen. An emperor is an emperor, an empress is an empress. They are the rulers. They are the highest level of society for the longest period of time. I think since time has been in existence, at least from what I know, there's always been the king, and the king is the king, and the queen is the queen. So if somebody names you the king of hoteliers, this is not him saying himself, I am the king of hoteliers. That's a different story. That's like me telling myself, I can run the fastest. No, this is what he was known as in his industry. He was known as in his industry, meaning everybody in his industry said, the king of hotels is Cesar Ritz. Why? Because Cesar Ritz puts a level of detail in building his hotel, building it to the certain level of quality and expectations that would only fit a king and a queen's standards. So remember, if you have to do something for a king or a queen, imagine how much luxury, quality, sophistication, class, and detail you will have to put into it. Mr. Quy? Yes. Và sau khi chúng ta đã nói về Ritz-Carlton thì chúng ta cũng phải đi ngược lại dòng lịch sử một chút để xem thử là Ritz-Carlton đã được thành lập như thế nào. Và câu chuyện đã bắt đầu với lại là một nhân viên trong ngành dịch vụ khách sạn người Thụy Sĩ, đó chính là Cesar Ritz. Ông được coi là cái nhà sáng lập cái chuỗi khách sạn đầu tiên được người ta mệnh danh đó là ông vua của ngành khách sạn và là dịch vụ khách sạn dành cho các vị đế vương. Ở đây ông đã định nghĩa lại cái trải nghiệm dịch vụ khách sạn sang trọng đẳng cấp tại châu Âu thông qua cái việc quản lý của ông tại The Ritz Paris hoặc là The Ritz London hoặc là The Carlton ở London. Và Cesar Ritz không tự gọi mình là vua của ngành khách sạn, nhưng chính là những người trong ngành đã đặt trong cái tên này. Và cho dù anh chị đi tới bất kỳ nơi nào trên thế giới, nếu ở đó có một vị vua, có một vị hoàng hậu, thì đẳng cấp của họ là trên hết tất cả các thần dân của mình ngay tại nước đó. Vậy thì không có ai còn có thể vượt cao hơn nữa. Và khi Cesar Ritz được mệnh danh là vua của cái ngành khách sạn thì tức rằng người ta đang muốn nói rằng ông là top 1 của cái dịch vụ khách sạn trên toàn thế giới. Và khi chúng ta nhắc đến Ritz-Carlton, chúng ta nhắc đến Ritz-Carlton thì chúng ta phải luôn luôn để ý là bởi vì Cesar Ritz đã đặt rất là nhiều chi tiết vào trong tất cả các kiến trúc cũng như là các thiết kế của ông cho cái khách sạn của mình. Do đó nhắc đến Ritz-Carlton chúng ta phải nhắc đến những chi tiết tỉ mỉ, cẩn thận, độc đáo và đặc biệt đó chính là sự rất là sang trọng cũng như là đẳng cấp. Yes, done, Mr. Quy? Yes, I'm done. All right, just hand to me. Please, next slide. So, key milestones in the brand. Harry, would you like to go through this? Yes, I will. And one of the things I want to mention about the brand, as I said to you earlier, is a legendary brand. Cesar Ritz was born in 1850, but in 1889, 39 years old, Cesar Ritz helps to design the Savoy Hotel in London, and he manages the Carlton Hotel in London. Ritz enters a partnership with Escoffier in 1898. This is 140 years ago. The Ritz in Paris opens, and the Ritz in Paris today is nicer than the day it opened. It's a legendary, beautiful, incredible place. In 1910, Ritz-Carlton hotels are the first
established in the United States. And in 1927, the Ritz-Carlton Boston opens. As I said earlier, there's lots of brands, 100, 120 years old. You can take the Rolls-Royce, you can take the Toyota. They're both brands. But the upper echelon of society, as Mr. Gibran just mentioned about them sitting in yachts off the Amphi coast, the upper echelon of society demand the most luxurious. They demand the best. And that's why we're bringing Ritz-Carlton to Vietnam. Mr. Quay? Yes, I'm here. Good. I thought you were going to ask me to translate. That just scared me. Thank God, Mr. Queen. Okay, I'm okay. Okay, kính thưa các anh chị, là ở đây mình sẽ nhìn lại cái cột mốc trong cái dòng lịch sử của thương hiệu Ritz-Carlton. Vào năm 1850, huyền thoại Caesar Ritz đã được sinh ra. Cho đến 40 năm sau, ông đã hỗ trợ để thiết kế các khách sạn Savoy ở London và quản lý khách sạn The Carlton. Và Caesar Ritz cũng đã trở thành một partner với Escoffier. Vào năm 1898, tức là khoảng gần 50 năm sau, thì khách sạn Ritz Paris đã được mở ra, và cho đến hiện nay khách sạn Ritz Paris vẫn là một khách sạn đẹp nhất. So sorry, Mr. Queen, I will stop you. If you are having your microphone on, ladies and gentlemen, please cut your microphone off. Thank you. Mr. Queen, sorry about that. Go ahead. Không. Thưa các anh chị, là ai đang bật mic thì mình mute giùm em nhé. Rồi, em cảm ơn. Về chúng ta bắt đầu tiếp là vào năm 1910 thì khách sạn Ritz-Carlton đầu tiên tại Mỹ đã được khai trương. Vào năm 1927, đó là sự ra đời của khách sạn Ritz-Carlton tại Boston. Thì tất cả chúng ta đều biết là đối với ngay cả cái giai đoạn đầu tiên của Savoy Hotel và cái The Carlton Hotel, thì yêu cầu rất là lớn đối với cái ngành dịch vụ khách sạn này, có thể là đem đến cho cộng đồng khách ở đó một cái trải nghiệm tuyệt vời và đẳng cấp nhất. Và tại đây, ở Việt Nam, Masterline Homes luôn luôn đem đến cho thị trường bất động sản những cái được gọi là top 1 thế giới. I'm done. All right. So here, ladies and gentlemen, we have key milestones that are more in my time. We gave Harry the ones from the 1800s because they were more in Harry's time. Now we bring the ones that are more in my time. In 1983, the key milestones of Ritz-Carlton. 1983, William B. Johnson buys the Ritz-Carlton Boston and the rights to the Ritz-Carlton name. The Ritz-Carlton Hotel Company is founded in 1984, opening a hotel in Buckhead, followed by Atlanta and Laguna Niguel, its first resort in 1984. I want you to look at these order, ladies and gentlemen. 1995, Marriott International becomes 49% owner. By 1997, so 94, 84, the first resort. Fast forward to 97, Club and Spa division is created, the largest operator of fully serviced luxury spas in the world. So now we've got Ritz-Carlton's transformation into the resort, into the club and spa and services. 1998, Marriott International acquires the remaining stakes in the Ritz-Carlton, making it 100% owner. 1999, the first Ritz-Carlton club opens at Aspen Highlands. In the year 2000, the Ritz-Carlton opens in Washington, D.C. 2008, the first Ritz-Carlton Reserve opens in Fulai Bay, Thailand. And in 2020, as mentioned before, the Ritz-Carlton launches the Ritz-Carlton Yacht Collection. Mr. Queen? Và như mới nãy, sorry, như nãy chúng ta đã để cho bác Harry nói về cái khoảng những cái cột mốc của Ritz-Carlton và cái khoảng thời gian của bác, bởi vì bác sống gần cái thời đó hơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ nói về cái khoảng thời gian gần gũi với anh Gibran hơn, cũng như là gần với thời chúng ta hơn. Đó là vào năm 1983, William B. Johnson đã mua lại The Ritz-Carlton Boston và đã đặt theo cái tên là The Ritz-Carlton.
và công ty The Ritz-Carlton Hotel đầu tiên đã được thành lập vào năm 1984, là khai trương khách sạn ở Buckhead và sau đó là ở Atlanta Laguna Bay, và đó là cái resort đầu tiên mang thương hiệu Ritz-Carlton. Năm 1995, tập đoàn Marriott International đã chiếm giữ cổ phần ở đây đến 49%, đã trở thành ông chủ của cái thương hiệu này vào năm 1997. Cái Club and Spa thì đã được thành lập, và đây là cái vận hành lớn nhất của những cái spa mang thương hiệu cao cấp và có đầy đủ dịch vụ trên thế giới. Và trong một năm tiếp theo, năm 1998, thì Marriott International đã chiếm giữ thị phần trong Ritz-Carlton. Năm 1999, Club Ritz-Carlton đầu tiên được mở ra tại cao nguyên Aspen ở Colorado, Mỹ. Năm 2000 là Ritz-Carlton Residences, hay gọi là bất động sản hàng hiệu mang thương hiệu Ritz-Carlton, đầu tiên đã được khai trương tại Washington DC, thủ đô Washington của Mỹ. Năm 2008 là Reserve Ritz-Carlton đầu tiên được mở ở vịnh Phú Lây, Thái Lan. Năm 2020, Ritz-Carlton đã mở cái bộ sưu tập du thuyền Ritz-Carlton đầu tiên của mình trên thế giới. Next slide, please. So, the Ritz-Carlton's vision. The Ritz-Carlton vision is inspiring life's most meaningful journeys. Mr. Queen? Tầm nhìn của Ritz-Carlton là gì? Ritz-Carlton muốn đem đến những cái hành trình đầy ý nghĩa nhất trong cuộc sống của từng khách hàng. Next one, please. The Ritz-Carlton mission to provide genuine care and exceptional products and services that result in profit leadership. Mr. Queen? Và nhiệm vụ của Ritz-Carlton đó chính là đem đến cho khách hàng sự chăm sóc chân thành nhất và các sản phẩm tuyệt vời, cũng như là các dịch vụ đẳng cấp, để có thể là cuối cùng đã làm Ritz-Carlton trở nên leader trong ngành công nghiệp khách sạn. So, the brand value that we have to discuss here is very important. Every brand has a vision, every brand has a mission. But every brand that has a value and takes pride in a value is how legacies are preserved. Because everything detail is taken care of to a certain standard, giving that brand their values. With respect to our iconic heritage, which nobody can deny, the heritage of the Ritz-Carlton is ever so iconic, spanning the globe for years and years and decades. We set the standard for rare and special luxury experience. I want to highlight on those words, ladies and gentlemen. You heard these words a lot, but when these words are associated with your name, when you look at these words and you see special luxury experiences, the first thing that comes to the mind is the word Ritz, and that's why it's been entered into the dictionary. With respect to the iconic heritage, we set the standards for rare and special luxury experiences the world over. The Ritz-Carlton reputation extends across generations to create a living legacy with equal parts past, present, and future. And ladies and gentlemen, this is not just words. These are actual wow stories that can be provided to you for hundreds of years of exceptional services the world over, ensuring that Ritz-Carlton is not only creating a product that is interesting and luxurious today, but it creates a product that stands the test of time, like Rolls-Royce, like Chanel, like Balenciaga, like Rolex, like Cartier, like Louis Vuitton. Brands that when you see them, you know there is a difference because of the brand value. Mr. Kui? Tất cả các thương hiệu trên thế giới họ đều có tầm nhìn và sứ mệnh, thì ở Ritz-Carlton cũng vậy. Nhưng một trong những điểm đặc biệt để có thể làm nên Ritz-Carlton đó chính là cái giá trị của thương hiệu. Bởi vì như chúng ta cũng đã biết, đó là các thương hiệu trên thế giới thì
Họ luôn luôn muốn để bảo tồn cái di sản và biến mình trở thành di sản của thế giới, đóng góp thêm giá trị cho thế giới. Và cái di sản đó nó sẽ trở thành một cái di sản chân thật khi nó có thể trường tồn được với thời gian. Ví dụ như các anh chị, nếu như tất cả mọi người trên thế giới có những cái trải nghiệm ở những cái khách sạn hoặc là bất động sản sang trọng, thì họ sẽ luôn luôn nhớ trong đầu cái đầu tiên, đó chính là Ritz-Carlton. Và ở đây thì chúng ta có thấy giá trị của thương hiệu Ritz-Carlton, đó chính là đối với các di sản mang tính biểu tượng của chúng tôi đưa ra những cái tiêu chuẩn cho trải nghiệm sang trọng, quý giá và đặc biệt trên toàn thế giới. Danh tiếng của Ritz-Carlton sẽ trải dài từ thế hệ này sang thế hệ khác để đem đến một cái di sản sống và đều nhau, dù là ở quá khứ, ở hiện tại hoặc là ở tương lai. Và Ritz-Carlton đã trở thành một di sản bởi vì nó đã được thời gian thử thách, giống như là tất cả các thương hiệu khác trên thế giới như là Louis Vuitton, Coco Chanel, Rolls-Royce, Rolex, hoặc là Balenciaga. Tất cả những thương hiệu đó khi trở thành di sản, khi trở thành những thương hiệu cao cấp, nó phải được thời gian kiểm định. Okay, next slide, please. Mr. Harry, I would Yes. love it if you could just take a deeper dive into explaining to them legendary service. You being a man that's traveled the world over and over and over, I think you have a vast knowledge of experience about legendary service. Actually, the legendary service of Ritz-Carlton, one of the reasons you can tell how incredible it is, throughout the history, there's been prime ministers from the UK. As we know earlier on, the hotel was built for kings and queens. However, prime ministers of the UK have stayed there. Famous writers who have been written about because of their famous writing, the books that they've come out with, and legendary, well-known designers of famous perfume and gowns and French. They are incredible. In fact, Mr. Hemingway, one of the people who stayed there, said the only reason you would not stay in the Ritz and experience the opulence and the luxury of the Ritz and the service from the Ritz is if you cannot afford it. It is that exceptional. Before I go into the service, Mr. Quaid, you want to say that? Oh yes, for sure. Và một trong những cái đặc điểm tiếp theo của Ritz-Carlton để có thể biến nó trở thành một cái huyền thoại, đó chính là dịch vụ huyền thoại của Ritz-Carlton luôn được tất cả các khách hàng nhắc tới. Ví dụ như là ngay ở Anh thì Thủ tướng Anh cũng đã chọn Ritz-Carlton là nơi nghỉ dưỡng hay là nơi có thể trú ngụ lại nếu như là Thủ tướng Anh đi công tác hoặc là bất kỳ ở đâu, dù rằng đã có cái khách sạn Aeron dành cho các thủ tướng hoặc là các nguyên thủ quốc gia, tuy nhiên họ vẫn chọn Ritz-Carlton. Và các nguyên thủ cũng như là các chính trị gia nổi tiếng trên thế giới, hoặc là các nhà văn, nhà thơ, cũng như là những người dẫn đầu trong tất cả các ngành công nghiệp cũng đều chọn Ritz-Carlton là nơi trú ngụ khi họ đi đến một cái địa điểm nào đấy. Và ví dụ như là Hemingway, ông đã chọn Ritz-Carlton để làm nơi ở của mình và ông đánh giá rất cao. Lý do tại sao rất nhiều người nổi tiếng lại chọn Ritz-Carlton là bởi vì dịch vụ của họ là một dịch vụ huyền thoại, tuyệt vời, đẳng cấp, có thể đem đến những trải nghiệm mà không bao giờ có thể gặp được ở các khách sạn cũng như ở các bất động sản hàng hiệu khác. So now you can go for the service, please. Harry, Okay. Harry, this part, I want you. I mean, this part for me just wows me every time. Yes. We are, ladies and gentlemen, serving ladies and gentlemen. One of the reasons these famous designers who have beautiful homes in the center of Paris decide to move from their home and live in the Ritz-Carlton is because of the service that they receive. So the reason these famous writers and world famous actors live in the Ritz is because of the service.
Gold standards ensure that every guest is treated like royalty. Whether they're royalty or not, it doesn't matter. And that each person's overall experience is tailored to them, ensuring a warm, discreet, and seamless stay. When these people move in and stay in the Ritz, not only are they experiencing an incredible luxury, but exactly the service that they demand that goes with luxury. And the difference between the people who are serving them from other hotels is they are ladies and gentlemen serving ladies and gentlemen. Mr. Quick? Yes, thank you. Anh Gibran cũng lúc ban đầu cũng chia sẻ là anh cứ mỗi lần anh đi tới Ritz-Carlton thì anh luôn luôn cảm thấy bị ngạc nhiên bởi vì cái dịch vụ của họ, bởi vì nó quá tốt đi. Và bác Henry muốn chia sẻ là nó tốt như thế nào. Bởi vì ở Ritz-Carlton có thể được coi như là một cái nhà thiết kế nên cái đẳng cấp dịch vụ hàng đầu trên thế giới trong ngành khách sạn. Khi mà ông đã đưa ra các tiêu chuẩn gọi là gold standards, tức là các tiêu chuẩn vàng để đảm bảo rằng là mỗi khách hàng khi đặt chân đến Ritz-Carlton sẽ đều được đối xử, đều được phục vụ như với một phong cách hoàng gia, và những trải nghiệm của khách hàng ở đó đã đều được Ritz-Carlton đo ni đóng giày và đảm bảo rằng là họ sẽ có một cái chuyến đi, chuyến ở lại rất là ấm áp, toàn vẹn và cũng như là rất là gọi là như private, không có những người khác sẽ không có biết đến và rất là ẩn kín. Và ở đây thì tại sao họ có thể được đưa đến như vậy? Bởi vì cái đòi hỏi ở Ritz-Carlton rất là cao, đó là dịch vụ luôn luôn phải được sang trọng, những cái trải nghiệm của khách hàng phải được chú trọng đến. Và cái câu khẩu hiệu quan trọng nhất của Ritz-Carlton đó là quý ông quý bà phục vụ quý ông quý bà. Next slide, please. Guys, you have to realize when we're talking about service from ladies and gentlemen, out of every 100 people who apply for a position in the Ritz-Carlton, only 2%, 2 people out of every 100 will actually get employed by the Ritz-Carlton. And the people who apply are already at the top of the hotel in other hotel groups. So one thing I would like to do just before going into this and the next slide is, guys, we're in the people business ourselves. We're in the sales business and looking after people. That's our job in the real estate world. So please take some of these forward into your own world of real estate. Quality exceeds expectation like no other. Satisfy the unspoken needs of the clients. Does that remind you of something? Surprise your clients. Do things that are a little different. Create small joys. You don't want a client for a day or one deal. You want a client for life. So always be prepared, whatever the situation is, and understand the value of each person. You're an employee and you are dealing with your clients, and you want to have a lifetime client, not a one deal client. Guys, take notice of this, please. Harry, I just want to tail end on what you said and echo. I think you've touched on one of the most important things of how a company has built a loyal clientele base for 100 years. The way that they've built a loyal clientele base for over 100 years is by being able to provide customers with unexpected service levels that make the people feel happy. When you make somebody smile, when you make them feel happy, when they enjoy the way you speak and talk to them and treat them, ladies and gentlemen, your job as real estate agents becomes so much more easier, because if you start to manage 10 good clients,
each one of those good clients will bring you 5 new clients. So only having 10 very, very, very good clients will actually give you 50 clients, because every person that you take care of well, statistically proven worldwide, you will gain referrals because you have satisfied the unspoken needs of the client, you've surprised your client, you've made them happy small joys, you're always prepared. These are all key things that help you build relationships with your clients that last a lifetime, like my colleague Mr. Harry has said. Sorry, Mr. Kui, to you. Definitely, thank you very much. Thưa các anh chị ơi, như chúng ta cũng đã đi qua cái gọi là dịch vụ huyền thoại của Ritz-Carlton. Ở đây thì tại sao cái dịch vụ đó nó có thể được gọi là huyền thoại? Bởi vì không giống như tất cả các dịch vụ ở các khách sạn hạng sang khác, ở Ritz-Carlton họ luôn luôn đem đến cho khách hàng những gì vượt ngoài mong đợi. Họ có thể thỏa mãn những cái nhu cầu mà khách hàng không nói ra, cũng như là làm cho khách hàng của mình ngạc nhiên, đem lại những cái niềm vui nho nhỏ, luôn luôn trong tư thế sẵn sàng và hiểu được giá trị của từng nhân viên là gì. Thì ở đây bác Harry muốn nói tất cả chúng ta đều làm trong ngành bất động sản, và ngành bất động sản cũng là một ngành dịch vụ. Do đó hãy để ý đến những chi tiết này, bởi vì nó sẽ giúp ích được cho công việc của các anh chị. Hãy biến nó trở thành một phần trong cái đời sống làm việc và kinh doanh của mình. Và anh Giran cũng muốn thêm rằng là tại sao mình phải làm những cái điều này, bởi vì bởi vì chúng ta làm trong ngành bất động sản, chúng ta không chỉ muốn có khách hàng mà mua một căn hộ rồi bỏ đi, nhưng chúng ta muốn có khách hàng mà là một khách hàng trọn đời, luôn luôn đồng hành sát cánh với mình. Bởi vì như anh chị có 10 khách hàng, nếu anh chị đều làm hài lòng 10 khách hàng đó, thỏa mãn những nhu cầu mà khách hàng không nói ra, làm cho khách hàng của mình bất ngờ, đem lại những niềm vui nho nhỏ, và nếu những khách hàng đó họ nở nụ cười với anh chị, họ vui vì cái phong cách phục vụ cũng như là dịch vụ mà anh chị đem đến, thì chắc chắn họ sẽ còn có thể giới thiệu thêm nhiều khách hàng khác cho mình. Một khách hàng giới thiệu thêm 5 khách hàng thì 10 khách hàng sẽ là thêm 50 khách hàng mới. Nó đem lại cho các anh chị một cái giá trị quá lớn. Next slide, please. So, I'll run through this quickly because Mr. Kui will be able to give you a better description of this in Vietnamese, but it's very important to understand how the 3 steps of services are: a warm and sincere greeting, use the guest name, make sure every experience is personal, anticipation and fulfillment of each guest's needs. When a guest requires something, take care of the need. Make sure you make it personalized to that person's expectations. Fond farewells, give a warm goodbye, and use the guest names, always creating a touch point and always creating a connection that is personalized for your client. Always have a warm welcome, always have a warm goodbye. Service values that are part of the core value system in the service section of the Ritz-Carlton. They make these as their own personal vows. I am proud to be Ritz-Carlton. I build strong relationships and create Ritz-Carlton's guests for life. I am always responsive to the expressed and unexpressed wishes and needs of our guests. I'm empowered to create unique, memorable, and personal experiences for our guests. Ladies and gentlemen, that one, number 3. When they say I am empowered, this means every person working at the Ritz-Carlton, lady and gentleman, has their own discretion. If there is anything that they need to do to take care of a client, one story was the TV was not working correctly. Well, they ended up compensating the guy dinner and a bottle of wine, and they don't have to go for any levels of approval in order to provide this. So that means if there's any mistakes that are made, if your soup came out cold, or you told them, do not put black pepper on my soup, and by mistake they put black pepper on the soup, that lady and gentleman would be able to compensate you and make the wrong right, and they don't have to seek approval, remedying the solution straight away. I understand my role in achieving key success factors, embracing community footprints, and creating the Ritz-Carlton mystique. I continuously seek opportunities to innovate and improve
the Ritz-Carlton experience. I own and sorry, my voice. Am I on? Sorry, the line Yes, you stopped. are. Sorry, I own and intimidate to resolve guest problems. I create a work environment or teamwork of lateral services so that the needs of our guests and each others are met. I have the opportunity to continuously learn and grow. I'm involved in the planning of the work that affects me. Very important to be involved in the planning because then you know how to execute your job. I am proud of my professional appearance, language, and behavior. I protect the privacy and security of all of our guests. Ladies and gentlemen, privacy, security for high net worth individuals, for politicians, for celebrities is so important, let alone for people's children and families. I protect the privacy and securities of our guests, my fellow employees, and the company's confidential information and assets. I'm responsible for the uncompromising levels of cleanliness and creating a safe an accident-free environment. Mr. Queen. Vâng, anh Gilvan vừa mới chia sẻ cho anh chị là những cái chuỗi giá trị cũng như là các bước đối với khi mà mình phục vụ khách hàng ở Ritz-Carlton là tại các khách sạn Ritz-Carlton là như thế nào. Đầu tiên thì anh có như chúng ta nhìn trên màn hình, chúng ta có thể thấy là 3 bước đầu tiên của các dịch vụ đưa ra để phục vụ cho khách hàng. Đó chính là khi gặp khách hàng, mình phải chào một cách thân thiện, một cách chân thành và ấm áp nhất. Điểm thứ hai đó là chúng ta sẽ luôn luôn là gọi tên khách hàng. Chúng ta không chỉ nói là anh chị, Mr, Missy, nhưng mà chúng ta gọi là Mr. Gibran, anh Gibran, bác Harry, phải gọi tên khách hàng và luôn luôn nhìn thấy được và có thể đáp ứng được các nhu cầu của khách hàng dù rằng họ không nói ra. Và khi khách hàng rời khỏi khách sạn hoặc là rời khỏi nơi cư trú của mình thì anh chị cũng phải chào khách hàng, chào một cách nồng hậu nhất và luôn luôn sử dụng tên khách hàng một lần nữa. Và để đạt được những điều đó thì tất cả những nhân viên trong Ritz-Carlton phải luôn luôn nhớ trong đầu của mình, bởi vì họ đang là quý ông quý bà phục vụ cho quý ông quý bà, và trong hàng trăm ngàn người đăng ký nộp đơn vào Ritz-Carlton thì chỉ có 2% trong số họ được trở thành những nhân viên thực thụ và họ phải chia sẻ được những cái giá trị của dịch vụ. Tôi rất tự hào để trở thành một thành viên trong đại gia đình Ritz-Carlton. Điểm thứ nhất đó là tôi phải xây dựng nên một cái mối quan hệ rất là bền vững và đem lại cho Ritz-Carlton những khách hàng trọn đời. Tôi luôn luôn chịu trách nhiệm để có thể đáp ứng được những mong muốn và nhu cầu của khách hàng dù được nói ra hay không được nói ra. Đi đến điểm kế tiếp đó là tôi đã được trao cho nhiệm vụ để tạo ra những cái trải nghiệm đặc biệt, đáng nhớ và vô cùng mang tính cá nhân dành cho các khách hàng của tôi. Điểm thứ tư là tôi luôn luôn hiểu được cái vai trò của mình là mình phải đạt được các yếu tố thành công chính yếu cho thương hiệu Ritz-Carlton, cũng như là phải biết hiểu được rõ những cái điều cần thiết, quan trọng nhất trong cái cộng đồng Ritz-Carlton này và có thể kiến tạo nên một cái sự huyền bí, huyền diệu nơi thương hiệu Ritz-Carlton, và luôn luôn tìm kiếm những cái cơ hội để có thể nâng tầm Ritz-Carlton lên trên một tầm cao mới, có thể phát triển lên trải nghiệm cho khách hàng tại Ritz-Carlton, và họ sẽ là người để đưa ra quyết định giải quyết các vấn đề của khách hàng mà không cần phải chờ đến sự phê duyệt của ban quản lý khách sạn. Ví dụ như là khách hàng đang ở trong phòng rồi TV của họ bị hư, hoặc thì nhân viên ở đó có thể tìm cách để sửa, hoặc là khách hàng đang ngồi ăn tối trong nhà hàng của Ritz-Carlton nhưng mà bây giờ họ muốn có một cái chai rượu mà hiện giờ không có nằm trong hầm rượu của Ritz-Carlton thì họ sẽ tìm cách để đem đến cho khách hàng những trải nghiệm liên tục, những trải nghiệm mà họ không cần phải chờ đi qua quá nhiều quy trình, quá nhiều bước để xin được phê duyệt. Chính những nhân viên của Ritz-Carlton sẽ là người chịu trách nhiệm đưa ra các quyết định để đem đến cho khách hàng của mình những trải nghiệm tuyệt vời, và đồng thời là họ cũng sẽ tạo nên một cái môi trường làm việc đoàn nhóm, đoàn thể để có thể đem để các nhu cầu của khách hàng có thể được đáp ứng, và họ ở đó
để học hỏi và luôn luôn phát triển thêm. Và trong cái hoạch định công việc thì họ cũng sẽ là những người tham gia vào đóng góp cái ý kiến, bởi vì tất cả những cái công việc mà họ hoạch định cũng sẽ ảnh hưởng đến bản thân họ và cho những người khác, và phải luôn luôn có một lòng tự hào rằng là tôi phải được ăn mặc những bộ đồng phục của Ritz-Carlton rất đẹp, rất đáng quý, rất là chuyên nghiệp, và cả ngôn ngữ và hành vi cử chỉ của tôi dành cho khách hàng cũng phải chuyên nghiệp như vậy. Và tôi phải bảo vệ được cái sự riêng tư và an toàn của khách hàng. Ví dụ như chúng ta có rất nhiều khách hàng ở Ritz-Carlton là các chính trị gia, là những người nổi tiếng, quan trọng bậc nhất, những cái nhân tố gọi là nhân tố X của các chính phủ hoặc là của một đất nước nào đó, thì rõ ràng sự an toàn riêng tư của họ và cho chính gia đình họ, con cái của họ phải được đặt lên hàng đầu, và những nhân viên của Ritz-Carlton phải là những người chăm sóc cho những cái khoản đó. Đồng thời là họ cũng sẽ bảo vệ được những thông tin mật cũng như những tài sản quý giá của công ty. Nhân viên của Ritz-Carlton cũng sẽ là người chịu trách nhiệm để có thể dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ, không phải chỉ là công việc của housekeeping, không phải chỉ là công việc của butler hay là của những người khác, nhưng mà mỗi nhân viên ở đó phải là người chăm chút đến từng đường tơ kẻ chỉ, từng điểm nhỏ trong cái dịch vụ của mình để đem đến cho khách hàng một cái trải nghiệm toàn vẹn và không gặp bất cứ sự cố nào hết. All right, Harry, why don't you this I know the story over here, how interesting it is to you. Give it a little bit to the ladies and gentlemen, please. You're on mute, pal. You're on mute. Sorry. There are many, many, many stories about Ritz-Carlton where they've gone the extra step. I know a couple of stories, one from Dubai where they arranged a ramp down to the beach. There's other renowned stories. One of the ones that I found quite interesting, and I thought I'd put it up there, the proposal on the helipad. My husband was trying to think of a cool, creative way to propose. We all know that when we're in the situation where we're in love and we want to propose to someone, we're always looking for that special thing. And he actually approached the director of the residence. They decided to set up a proposal area on the helipad on top of the Ritz-Carlton Hotel. They didn't just put a table or anything like that. They kitted out the whole helipad. So when with music and lights and flowers and an absolutely stunning area, which was special. The lady will remember it for the rest of her life. Mr. Quay? Yes, Mr. Harry. Proposal one. The others are many, many stories. We could fill this with 100 stories. So if you just explain the proposal one. Okay, for sure. Và khi chúng ta nói đến các dịch vụ đẳng cấp cũng như là các huyền thoại dịch vụ của Ritz-Carlton thì rõ ràng là chúng ta cũng phải trích dẫn ra những câu chuyện thực tế như bác Harry vừa mới chia sẻ một trong những câu chuyện ở đây. Thì chúng ta ở đây chúng ta có thể thấy đến 3 mẫu chuyện. Cái đầu tiên đó là không bao giờ từ bỏ để có thể làm hài lòng khách hàng. Vị giám đốc của bên cái recreation đó, hay mình gọi là giải trí, đã nhận được một cái cuộc gọi của một khách hàng, họ đang đi dạo trên bãi biển, rằng là cái nhẫn cưới đã bị mất trong 23 năm gắn bó với nhau trong cuộc sống hôn nhân. Thì hai vợ chồng chưa bao giờ làm mất hoặc là gỡ cái nhẫn ra, nhưng mà bây giờ đã mất. Thì Ritz-Carlton đã cử nguyên một đội để tìm kiếm trên khắp bãi biển, cũng như là cử thợ lặn xuống lặn trong vòng 2 ngày và luôn luôn cố gắng để tìm được cái nhẫn đó cho hai vợ chồng, và cuối cùng là họ đã tìm được cái nhẫn đó và đã gửi lại cho các vị khách này. Và đây là nó trở thành một cái tài sản vô cùng quý giá
và cho thấy cái sự nỗ lực của Ritz-Carlton là không bao giờ ngừng nghỉ để có thể đáp ứng được nhu cầu của khách hàng, không bao giờ nói lời từ chối. Hoặc là như cái câu mẫu chuyện thứ ba của chúng ta, đó là về cái buổi cầu hôn trên cái helipad, mình gọi là cái bãi đáp trực thăng thì họ đã đem hai vợ chồng lên trên đó, và lúc đó cũng chưa vợ chồng, và đã chuẩn bị set up bàn tiệc và tất cả âm nhạc và tất cả mọi thứ trở lên trên một chiếc trực thăng, và sau đó là đáp xuống một cái bãi đáp trực thăng này để cho hai người có được một buổi cầu hôn vô cùng lãng mạn. Và mẫu chuyện thứ hai của chúng ta đó là về một cái buổi tiệc reunion, hay gọi là gặp mặt nhau sau cái thời gian rất là lâu. Thì cái người chủ này cũng rất là muốn để có thể có một cái bữa tiệc như vậy ở trường của mình, nên bà cũng đã mua vé, tức là các bạn bè của mình đã có vé để đi các buổi trình diễn ở Broadway, gọi là Beautiful, và ông giám đốc của cái Residence đã cố gắng để tìm ra cái đĩa CD có tất cả những cái bài hát trong cái buổi trình diễn Broadway đó, và team đã làm ra những cái túi quà, cũng như là đã sắp xếp ra những cái con peonies, là những cái như là cái con thú nhồi mà khách hàng họ rất là thích, trong khi cái nhóm này họ đang chơi bên ngoài. Và tất cả những điều này đã được chuẩn bị như là một cái cuộc hội ngộ bạn cũ mà đánh dấu rất là tuyệt vời, và tất cả những người tham dự trong cái buổi tiệc này đều cảm thấy vô cùng sửng sốt và thốt lên: wow, đây chính là Ritz-Carlton, đem đến cho cái vị khách hàng này một trải nghiệm mà họ không bao giờ quên, cũng khó mà có thể tìm thấy ở bất kỳ một cái nhà quản lý khách sạn nào khác trên thế giới. So I Okay. just have a very long explanation of these stories. No, it's okay. No, sir. The It's credo. good. It's good. Yeah, no problem. Good, great. The credo. The Ritz-Carlton is a place where the genuine care and comfort of the guest is our highest mission. Remember that for your clients, guys. We pledge to provide the finest personal service and facilities to our guests, who will always enjoy a warm, relaxed, and yet refined ambience. The Ritz-Carlton experience enlivens the senses, instills the well-being, and fulfills even the unexpressed wishes and needs of our guests. This is where they're going the extra mile to make the life of the person in the Ritz-Carlton feel special. Mr. Queen. Và ở cái slide này thì chúng ta có thể thấy đây chính là cái gọi là credo của Ritz-Carlton, hay gọi là cái đức tin của họ, cái niềm tin của Ritz-Carlton. Đó chính là gì? Đó chính là Ritz-Carlton sẽ là nơi mà chúng tôi thực hiện nhiệm vụ cao cả nhất của mình, là đem đến cho khách hàng một sự quan tâm, chăm sóc chân thành, và đem đến một trải nghiệm thoải mái dành cho khách hàng. Chúng tôi tuyên hứa sẽ cung cấp cho khách hàng những dịch vụ đã được đo ni đóng giày hoàn hảo nhất cho khách hàng, và cũng đem đến những trải nghiệm, những phương tiện để khách hàng sẽ luôn luôn cảm thấy rằng đây là một bầu không gian ấm cúng, thoải mái, nhưng đã được tinh luyện để đáp ứng được những cái mong mỏi nhỏ nhất của khách hàng. Trải nghiệm của Ritz-Carlton sẽ có thể chạm đến từng giác quan của khách hàng, làm cho sự tinh thần cũng như là thể xác của khách hàng có thể được thoải mái, và có thể thỏa mãn được những nhu cầu, những mong ước mà khách hàng không cần phải nói ra. Okay, next slide, please. Such excellence, the Ritz-Carlton, such excellent service is impossible to be provided anywhere except in the Ritz-Carlton Hotel and the Ritz-Carlton residences. As I said to you earlier, famous politicians, famous actors, actresses, and world-class designers are actually living in the Ritz-Carlton, because in the Ritz-Carlton they receive the service
that you can get nowhere else in the world. Only 2% of the people who ever apply for a position ever get the position. And then from there, they're trained and trained and trained to make sure everybody is treated like a king or a queen. Mr. Queen. Và những cái dịch vụ đẳng cấp như vậy thì sẽ không thể được tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác ngoại trừ chuỗi khách sạn Ritz-Carlton và bất động sản hàng hiệu mang thương hiệu Ritz-Carlton. Như bác Harry đã có chia sẻ ngay từ đầu, đó là Ritz-Carlton luôn luôn là lựa chọn đầu tiên của tất cả các chính khách và những người nổi tiếng trên thế giới, bởi vì tại Ritz-Carlton họ nhận được những cái dịch vụ mà nó gọi là không những là đẳng cấp nhất, không những là tuyệt vời nhất, nhưng là những trải nghiệm mà họ không thể tìm thấy ở bất kỳ khách sạn hay là bất động sản hàng hiệu nào khác trên thế giới. Nhưng chỉ có Ritz-Carlton là người duy nhất có thể đem lại cho họ một trải nghiệm không bao giờ quên. Okay. All right, next slide, please. So, ultra rare limited edition. Next slide. Here we have the Ritz-Carlton, 106 Ritz-Carlton hotels and resorts in the world, spanning 34 countries. 33 Ritz-Carlton hotels and resorts in the world and hotels and resorts in Asia Pacific, with spanning 9 countries in the Asia Pacific. Here's where it gets interesting. The Ritz-Carlton residence, only 40 Ritz-Carlton residences worldwide, and only 4 of the Ritz-Carlton residents in Asia Pacific. 5th and 6th are brought to you by Masterized Homes. Mr. Queen? Và bây giờ chúng ta sẽ điểm danh lại các sản phẩm của Ritz-Carlton trên thế giới. Đầu tiên chúng ta cùng đến với chuỗi khách sạn và resort, gồm có 106 khách sạn và resort mang thương hiệu Ritz-Carlton trên toàn thế giới, trải dài ở 34 quốc gia. Trong đó có 33 khách sạn và resort mang thương hiệu Ritz-Carlton tại châu Á, Thái Bình Dương và ở 9 quốc gia tại châu lục châu Á, Thái Bình Dương này. Tuy nhiên, đối với bất động sản hàng hiệu mang thương hiệu Ritz-Carlton, chỉ có 40 sản phẩm, 40 dự án trên toàn thế giới mà thôi. Và tại châu Á, Thái Bình Dương thì chúng ta chỉ mới có 4 sản phẩm. Và Masterized Homes sẽ là chủ đầu tư đầu tiên mang đến cho khu vực châu Á, Thái Bình Dương này thêm 2 bất động sản nữa để góp vào trong cái danh sách dài và tuyệt vời này của Ritz-Carlton. Here we have a current value of the Ritz-Carlton residence in APAC. For an apartment of the Ritz-Carlton residences in Singapore, your price is fetching between 7.8 million US dollars to 30 million US dollars a square meter. No, I'm joking. $30 million a total price. Ladies and gentlemen, you're looking at the highest level of luxury. When you're thinking about a property, apartment between 7.8 to 30 million US dollars, you're talking about something very special. Mr. Queen? Yes, for sure. Và hiện nay thì ở châu Á, Thái Bình Dương thì giá trị của Ritz-Carlton như chúng ta có thể thấy ở đây á, nó lên tới 7,8 triệu đến 30 triệu cho một căn 30 triệu đô la cho một căn Ritz-Carlton. Đó là một giá trị khủng khiếp. Next one. Now this one, ladies and gentlemen, I don't know how to tell you this, but let's look at it here. The highest value, the Ritz-Carlton residences in the world, fetched $118.5 million US dollars. In Vietnamese dong, I never even know how to say that number, but I will tell you that 2,500 billion dong, 2,800 billion dong. Và cái bất động I sản don't know what to say. Sorry, no, wait, I didn't finish. I just paused right there because that's the cost of a whole building.
Actually, in some countries, you can buy a whole building, like a big whole office building, you can buy for 118.5 million. So this, lady and gentlemen, has to show you the mindset. The guy who doesn't want to spend $1 million is not the guy for the Ritz-Carlton. The guy for the Ritz-Carlton, he has the mind, 1 million, I will spend 10. 10 million, and then his friend will spend 12. And then his other friend will spend 15. When you get to that level of people, the competition is so much more fierce. The competition in the highest level of society becomes very, very strong. Even if me and Harry are best friends, if Harry goes and buys a new car, I feel inspired. So I have to also show Harry, hey, Harry, you bought a new car? I'll buy a better one. Then Harry will tell me, oh, you bought a nice one? I'll buy a better one. Then Mr. Quee will come and say, no, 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 guys. You think your cars are good? Ha, look at mine. Mine is the one of one. And none of you guys can ever have it. And then me and Harry go, oh, because Mr. Quee has the most rare and unique one about it. And that's the opportunity here. With 104 residences in Hanoi and very limited residences in Saigon, the advantage comes and goes. And please note, resale stock in the secondary market for branded residences are almost non-existent. And here is an example why. When there is no supply, the demand goes up. When the supply is low, the demand is up. That's how somebody can say, yeah, I'm selling mine for 118.5 million. And so what? Because there's no competition. So he can distinguish his own price. He's made his own market because of lack of supply. Sorry, Mr. Cree, but this number just makes me happy. I like it. I really, really like it. And I think whoever talks about this number will get lots of luck. So Mr. Quee, talk about it. Yes, for sure. Và như các anh chị đã thấy ở đây đó là cái bất động sản hàng hiệu mang thương hiệu Ritz-Carlton mà cái giá trị lớn nhất trên thế giới là nó đạt đến con số là 118,5 triệu đô la. Anh chị có nghĩ con số nó lớn như thế nào đối với Việt Nam hay không? Và anh Gibran đã còn không nghĩ được là con số này nó chuyển sang tiền Việt là bao nhiêu, đó là 2.500 tỷ đồng. Đối với cái con số này, anh chị có thể mua cả một cái tòa nhà văn phòng ở Việt Nam, có thể là ở quận Nhất cũng được nữa, chứ đừng nói là ở đâu. Nên anh chị phải nhìn thấy rằng là khi khách hàng mà anh chị tiếp cận đến nói rằng là tôi muốn mua căn Ritz-Carlton, giá bao nhiêu? 1 triệu đô la, mắc quá, thì anh chị phải nghĩ trong đầu là đây không phải là khách hàng của mình. Khách hàng của anh chị sẽ là những người khi anh chị nói giá của căn Ritz-Carlton là 1 triệu đô, họ sẽ trả 10 triệu đô để mua thêm. Và khi họ thấy bạn của mình mua được một căn Ritz-Carlton, họ sẽ muốn mua một căn hơn nữa, 12 triệu đô, 15 triệu đô. Và mình đưa ra một ví dụ như anh Gibran và Harry là bạn của nhau. Bác Harry mua một chiếc xe rất là cao cấp, thì dĩ nhiên là anh Gibran nhìn thấy, wow, Harry mua một chiếc xe đẹp ha, thôi ok, tôi mua một chiếc xe đẹp hơn. Và bác Harry nói, ok, vậy thì mua thêm một chiếc nữa. Nhưng mà em tới em nói với hai bạn, chưa phải là cái sang trọng nhất, hãy coi đây này, đây chính là thứ vua của tất cả các tài sản, đó chính là Ritz-Carlton với trị giá hàng triệu đô la. Và hai bác này sẽ phải cúi đầu trước em. Vì sao? Vì giá trị của Ritz-Carlton quá lớn, quá tuyệt vời, và nó đem lại cho anh chị cái gì? Đó chính là sản phẩm chưa từng có tại thị trường Việt Nam, và độ hiếm của nó sẽ trở nên bậc nhất. Khi cung thấp thì khi cầu thấp, khi cung thấp thì tất nhiên là nhu cầu của khách hàng sẽ càng tăng thêm, và chúng ta sẽ trở thành điểm định giá chuẩn cho cả thị trường này. Và khi anh chị bán được những cái sản phẩm này, đạt đến những khách hàng với những cái level như vậy, thì anh chị nhớ một điều, tính cạnh tranh sẽ càng ngày càng lớn hơn và càng khốc liệt hơn. Do đó mình sẽ luôn luôn tỉnh táo, bởi vì giá trị ở đây quá tuyệt vời,
quá lớn. Các thầy cô với anh chị là những người mà không phải ai cũng có thể chạm tới được. Well done, Mr. Kui. Yeah. I think you've just blessed yourself with lots of luck by showing that wonderful numbers. Yes. The last one, ladies and gentlemen, on behalf of Masterized Homes, I would love to take this opportunity to thank you on behalf of Mr. Harry. Excuse me. We talk so much we lose our voice. On behalf of Mr. Harry, on behalf of my dear colleague and friend Mr. Kui, who's done an amazing job at translating today. It's well above and beyond any type of normal translation when somebody is able to capture what we are saying and put so much energy and animation and excitement into it. It really, really, really translates the story in such a different way. So on behalf of myself, Gibran Bukhari, I would like to take this opportunity to thank you all for your attendance today. We will take a short break. Our local agency management team will come online, and we are here to support you, ladies and gentlemen. Please also remember, does not matter what city you are in Vietnam. When you are selling